Rồi, xin mến chào tất cả các bạn nha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình tiếp tục đi quay cái khúc cua Tà Niên nha. Nay là buổi chiều các bạn ơi. Thì nước đổ cũng rất là mạnh nha. Chiếc ghe bầu mới chạy qua nè. Thì ở dưới có một chiếc xà lan đang chạy ngược nước lên các bạn. Và chiếc xà lan nổi. Chiếc ghe bầu cũng nổi luôn. Hai chiếc đều nổi nha. Giờ bắt đầu né nhau ở khúc ngã tư các bạn. Cố gắng lên giờ anh đi nặng cho tí còn chút xíu các bạn. Quăng cái đít vô kìa. Đó. Sát qua bên khúc sông ngã tư nha các bạn. Xà lan bắt đầu lên luôn ha. Trời, ra bầu tăng tốc lên quá trời. Rồi chiếc xà lan này bắt đầu lên luôn. Cái cua cái nào có kèm quá dữ. Cái khúc cua đang trống các bạn ơi. Chiếc xà lan bắt đầu chạy lên nhưng ảnh cũng từ từ nha. Cũng rất là cẩn thận á. Các bạn đi lên các bạn là hướng nước ngược. Bạn thấy hướng của mình chảy ngược hướng gần xà lan. Cái cua bóp càng rất là kỹ. Chiếc này thì không có người là cạnh mũi luôn. Bóp càng là nghe chiếc càng có hội họp các bạn qua các bạn. Để coi chiếc này của tỉnh nào ha các bạn. Cái cabin màu vàng cũng rất là đẹp ha. Trà Vinh nha. Đó, đang tăng tốc. Khói ra là phận luôn. Rồi tiếp theo là một chiếc xà lan chạy nước ngược nữa nha các bạn. Đây có một chị gái đang đứng ở trên mũi nè để quan sát tiếp tài công, ra tín hiệu cho tài công nha. Đó, tín hiệu đó đang chạy từ từ qua nha. Đang luôn luôn Để đang bóp kèn để chờ ở hướng ngược lại có hồi âm luôn á các bạn. Chứ không có kèn hướng ngược lại thì là đang trống, thì bắt đầu ảnh lên ha. Bắt đầu vô tới cái đoạn này thì mới thấy được cái khúc cua nha các bạn. qua tới cái hết cái nhà bên đây các bạn thấy Dưới đó một chút là không thấy nha, rất là khuất luôn. thì nó khá là dại đó. Để coi anh gió lãi này chạy qua nè các bạn. Chiếc này cái mớ nước 2m2 nha. 2m2
này thì bự hơn nha các bạn. Đấy, nó tư rồi. Cũng bắt đầu đang chạy lên nè. Này xà lan nổi về cũng khá là nhiều ha. Chiếc này sơn 2 chiếc luôn, màu xanh lá cây, hơi đậm chút. Cabin thì màu hột gà các bạn. Đoạn qua thì đi cái khúc cua này thì anh em lúc nào cũng phải cẩn thận này, phải có người ra canh mới được. Trở lại rồi, bơi cái lái rồi. Mấy anh mà đi nhiều quá các bạn, có kinh nghiệm rồi thì tới cái khúc đó bắt đầu là chạy từ từ cái nép sát vô trong đó các bạn, chứ không có chạy ra giữa ha. Là mấy anh này đi nhiều lần rồi đó nên quen rồi. Khá là trống rồi. Rồi bắt đầu lên luôn ha. Ảnh này kinh nghiệm quá rồi, không cần phải bóp kèn luôn. Cái này cái mũi khá là cao. Nước nè, 2,8 m luôn. Phía sau thì còn chiếc nữa nha. Cái cabin màu hột gà còn rất là mới luôn, nên cũng khá là đẹp. Tiếp theo là một chiếc nữa nha. Thằng này anh đang đứng nè. Dưới thì gió lãi đang cặp theo nè các bạn. Đi về sát bên xà lan kìa. Ghê ha. Nhìn giống như xe Honda mà cặp bên container với trời. Được luôn rồi. Rồi, tăng tốc vượt mặt xà lan luôn. Quá dữ. Ây da, có một chiếc gió lãi đang đổ xuống các bạn ơi. Đổ xuống với tốc độ cũng rất là nhanh nha.
chạy trước dọ hai đầu coi có xà lan trên xuống gì đổ lại không á, rồi cái cô thông báo cho xà lan người ta qua để dễ dàng hơn các bạn. Và bầu này cũng đang lên luôn. Nha các bạn. Chiếc xà lan khá là lớn đang lên nha các bạn. Quá trời cao rồi chiếc này. Cái chiếc kìa, ghe nè, ghe bầu tự nằm tốt ở dưới luôn. Có hai người đang đứng mũi để tiếp tài công luôn nha các bạn. Thì chị này đang chèo đò đưa một khách sang sông nha. Cái đò chèo nha các bạn, cũng là một nét văn hóa sông nước miền Tây. Một hình ảnh rất là đẹp nha các bạn. Bây giờ cũng rất là hiếm rồi, ít có đò chèo lắm các bạn. Đang chờ xà lan qua nha. Trời, xà lan này quá trời bự. Để chiếc đò chèo đang chờ cái xà lan nè. Khá là cao các bạn ơi. Quá đẹp các bạn. Cái tín hiệu từ cái anh đứng mũi đó. Tín hiệu này là tín hiệu chạy tới luôn nha các bạn. Khúc cua đang trống ha. Chiếc này không biết là cái mớn nước bao nhiêu nữa. Mình đoán cũng khoảng 3 mét nha các bạn. Chị này thì đứng mép bên đây ha. Trời ơi, cho mớn nước 3,4 m. Trời quá thì cao rồi. Ôi, cái chạy ít gì cũng khoảng 1.000 tấn đó các bạn. Ôi, bự kìa.
An với Đồng Tháp là nhiều nha. Kiên Giang cũng có luôn. Rồi, một chiếc xà lan chở đá 12 nha các bạn. Đang xuống của cô luôn. Rồi, thằng tài công này anh sập cái cabin xuống rồi. Ôi ôi, tới khu cô rồi anh gặn tiếng máy đã thiệt chứ. Vỏ đò đang lên nữa nè, hết ga luôn nha. Trời ơi, anh dừng cái bay cái mui lên luôn.